Quái cá hê cứ nhìn thấy phụ nữ là sẽ giật phăng lóc ra tai của họ, khiến cả trại người hoang mang. Chẳng ai dám ra khỏi cửa. Nhóm Mạc Xuyên để giải quyết vấn đề. Sau khi tìm đến ngư trại, chỉ thấy cả vùng u ám vô hồn. Trên đường không một bóng người. Ven đường vứt đầy những mảnh xác. Lớp da vẫn còn dính nước đỏ và thịt. Thứ này có vẻ hơi hung dữ rồi đây. Sáng sớm mới nhận được tin, sau buổi chiều đã thành ra thế này. Chúng ta mau chóng xử lý thôi, nếu không số người bị hại càng nhiều, sẽ ảnh hưởng cực lớn đến Bách Sự Bang. Đi thẳng vào trong trại. Nhà nào nhà nấy đều đóng cửa kín mít. Dương Hoa tiến lên gõ cửa. Bên trong tuy có tiếng động, nhưng không một ai dám mở cửa. Một hai nhà thì thôi đi, 3-4 nhà đều như vậy, còn không mở cửa ông đây phá nát nhà luôn. Các vị đại nhân thập phương đến thật tốt quá. Các người mau đi loại bỏ tà túy đó đi. Thật sự quá đáng sợ. Đã xảy ra chuyện gì vậy? Lão già dưới nước đó trước đây vẫn bình thường, chẳng bao giờ làm hại ai. 2 ngày trước không biết sao lại mò lên bờ. Lão nói chúng ta đều có chân, còn lão thì lại không có. Giờ lão đã có chân rồi, nên muốn đi dạo khắp nơi. Nhưng kẻ nào không có mắt lại chê lão xấu. Lão liền bắt đầu trưng diện, lấy da mặt của người khác đắp lên, còn đi khắp nơi hỏi có đẹp không. Lúc đầu chỉ hỏi phụ nữ, dù nói đẹp hay không đẹp, lão cũng lột sạch da mặt để chơi đùa. Chơi chán rồi thì vứt đi. Sau này nam hay nữ lão đều lột sạch, lớp da trên người cũng thay đổi liên tục, khiến người dân chẳng ai dám ra đường. Ông có biết lão giờ đang ở đâu không? Biết, đang ở chỗ vợ chồng họ Lưu. Trước khi các người đến, tôi thấy bà Lưu mất da mặt chạy ra khóc lớn. Trên người vương vãi nước đỏ, cầu xin chúng ta hãy cứu lấy chồng bà ấy. Vị trí chính xác ở đâu? Đi dọc đường này 300 bước rồi rẽ trái nhà thứ 6. Đúng rồi các vị đại nhân, lão có quy tắc đấy. Đừng có nhìn vào mặt lão, nếu nhìn thấy, lão sẽ lột luôn mặt các người. Khi đến chỗ vợ chồng họ Lưu, mấy người đẩy cửa bước vào. Chỉ 1 giây thôi Mạc Xuyên đã thấy kinh tởm. Trên chiếc giường gỗ trong phòng, 2 cơ thể bị sâu xé nát tương, tay chân nội tạng đều bị móc giống. 2 thiếu niên Mạc Xuyên dẫn theo chạy vụt ra ngoài, bắt đầu nôn thốc nôn tháo. Xem chừng bà Lưu kia lại chạy về rồi, theo chồng mình cùng nhau đăng xuất. Mặt của tôi khi 3 người chạy ra ngoài, thấy một thiếu niên đã bị lột mất da mặt. Phía trước xuất hiện một nhân vật phong thiên, phát hiện một quái thú đen thù lùi. Ha ha ha, nhiệm vụ hoàn thành. 2 vị, thế này có phải hơi đơn giản quá không? Chuyện này có gì khó đâu, 2 anh em ta ra tay, thứ ta túy nào trụ nổi 2 chiều chứ? Tôi thấy các người chỉ làm màu thôi, chắc là ở trong trại nhàn hạ quá rồi. Mấy kẻ rảnh rỗi cứ thích chuyện bé xé ra to, nghĩ mọi chuyện phức tạp lên thôi. Nếu cậu không tin, tôi sẽ bóc lớp da của nó ra cho xem. Không đợi Mạc Xuyên kịp trả lời, Lý Nhị Bổng đã bắt đầu thuần thục bóc lớp da của cái bóng dưới đất ra. Nhưng sau khi lột lớp ra ngoài, bên trong vẫn là hình người. Là con người sao? Cảnh này khiến cả ba sững sờ. Chuyện chưa lập công đã tiễn người đi thế này, thật sự không thể đem ra ngoài nói được. Nếu bị cấp trên biết thì khó mà giải trình. Họ sẽ bảo các người vô dụng đấy. Mạc huynh đệ, cậu có thể làm chứng cho chúng tôi. Tên này giả điên giả dại làm tà túy, ai gặp cũng sẽ xử lý hắn thôi. Tôi có thể làm chứng cho 2 vị huynh đệ. Tiểu quản sự mau đến xem cậu ta này. Mặt cậu ta dùng hôi cũng không dán lại được. Vết thương này không chữa khỏi rồi. Chuyện này thật quái dị. Mọi người cẩn thận đừng để bị thương. 2 người các cậu đi theo chúng tôi, đừng có rời đi quá xa, nếu không rất khó đảm bảo các cậu còn giữ được mạng. Thứ tà túy này gian xảo lắm. Hay là chúng ta rút lui trước đi? Thứ giấu đầu lòi đuôi có gì phải sợ. Tóm được là dùng đồ chơi xử lý xong ngay. Ngáo ngơ thật, chẳng biết sợ là gì. Từ dấu vết ra tay vừa rồi của chúng, cùng lắm cũng chỉ là bậc 2. Dù có chút tà môn ngoại đạo gì đó, thì bản lĩnh cũng chẳng mạnh lắm đâu. Nếu thật sự có nguy hiểm phải dựa vào chính mình. Đã như vậy, chúng ta tìm thêm xem sao. Tiếp đó họ lại đi quanh trại một vòng, nhưng vẫn không phát hiện bóng dáng tà túy. Ngay khi đang chuẩn bị rời đi, trong trại đột nhiên có người chạy tới. Các vị đại nhân ơi, tà túy đang ở nhà tôi kìa. Lão vừa mới ăn sạch tim gan con trai tôi rồi. Ha ha ha, Mạc huynh đệ nhìn cho kỹ nhé, xem tôi bắt và xử lý tà túy thế nào đây. Sau khi đến nơi, bên trong căn phòng này, một bóng đen đang gặm nhấm một thi thể. Lúc này đôi mắt Mạc Xuyên trở nên sâu thẳm, vận dụng bản lĩnh của Thiên Mệnh Thằng. Dưới nhãn quang của Thiên Mệnh Thằng, anh chắc chắn bóng người đó là một con người. Mạc Xuyên ẩn thân sao? Thế là anh lại nhìn về phía 2 cha con báo tin. Kẻ này không nỡ nhìn cảnh tà túy tàn ác. Đồ ngốc, dám lừa ta sao? Chúng ta mau đuổi theo thôi. Lúc này 2 thiếu niên đã sợ mất mặt rồi, cứ đứng ngẩn người ở ngoài đó. Thôi kệ, sống mất là do số trời. Mạc Xuyên đi theo suốt quãng đường. Trên đường đi, thấy từng bóng người mất nửa thân nằm la liệt. Đây đều là tay của Lương Hoa Chính và Lý Nhị Bổng.
Hai người này xông ra lại bị lừa thêm mấy bận. Sau đó đã xử lý đến mức phát điên, cứ thấy người là loại bỏ không tha. Đến khi bọn họ dừng lại, trong trại chẳng còn lại bao nhiêu người. Nếu Ta Túy không trực tiếp ra tay, tức là bản lĩnh vẫn chưa tới đâu, nên mới dùng cách này tiêu hao hai người Dương Hoa. Giờ bọn họ đã kiệt sức rồi, thứ Ta Túy đó chắc sắp ra tay rồi đây. Hắc hắc, kẻ thắp đèn trong thành tiêu hao hết sức của các người, khiến các người thắp đèn không nổi nữa đâu. Tên này có hơi thở giống hệt bà Lưu lúc nãy, và sợi mệnh tuyến cũng là cùng một loại. Chắc chắn là dùng pháp khí nhập xác rồi. Như vậy dù có bị tóm cũng có thể thoát thân dễ dàng. Nhìn bóng dáng đang giao chiến với hai người Dương Hoa phía trước, Mạc Xuyên ước lượng bản lĩnh của hắn, đại khái ngay cả bậc 2 cũng không bằng. Anh hoàn toàn có thể đối phó được, nhưng Mạc Xuyên cũng không vội ra tay ngay, mà lần theo sợi mệnh tuyến đó để tìm kiếm. Quả nhiên đã phát hiện bản thể Ta Túy ở đầu kia. Giấu mình cũng kỹ thật đấy nhỉ. Đây chẳng lẽ là thanh hôi sao? Chẳng lẽ con cá này đã ăn quá nhiều thanh hôi nên mới trở thành Ta Túy sao? Nói cách khác là trong nước bên cạnh ngư trại có Ta Túy cấp thanh hôi đã mất ở nơi đó rồi.